Nhị Ha vì muốn kiếm miếng ăn, xoay người đào ngay được một quả lựu đạn trên đồng. Lâm Phong sợ đến hồn siêu phách lạc, bắt cho lên cổ mà chạy. Cái tên này thì hay rồi, phấn khích vẫy vẫy cái đuôi, móng vuốt còn đang vờn của lựu đạn kia, lao nhanh về phía Lâm Phong. Ân nhân nhìn nè, tôi đào được bảo vật rồi. Anh đã nói là đào được bảo vật thì sẽ bao nuôi. Sắp xếp cho tôi một phòng đơn, phải hướng về phía nam nhé. Ta bao nuôi cái ông nội nhà người ấy. Định quyền nợ ăn trực sức lao động của bản đại vương sao? Nhị Ha đạp mạnh chân sau, tăng tốc cực nhanh, vừa chạy vừa dùng chân trước. Ga của lựu đạn kia đi một cách cực kỳ điều luyện, rất nhanh đã tiến sát đến gót chân của Lâm Phong. Đậu xanh đừng có đá nó. Đừng đá nữa, hơn 30 mạng người đấy. Những người dân làng đang cày ruộng nghe thấy tiếng động, đều lần lượt dừng công việc trên tay lại, ngơ ngác nhìn cảnh tượng đang diễn ra trên mảnh đất hoang. Cuộc giật đuổi giữa người và chó. Phong ca, anh chạy cái gì thế? Cẩn thận ngã đấy. Chạy mau đi, nó đào ra một quả lựu đạn đấy hem. Cái gì cơ? Lựu đạn. Dân làng nhìn theo hướng ngón tay của Lâm Phong, chỉ thấy con Husky mắt xanh kia đang vui vẻ vờn một khối sắt có cán gỗ, tạo ra những tia lửa dọc đường, lao thẳng về phía đám đông. Á, mẹ ơi, đúng là lựu đạn thật kìa. Chạy mau, hơn 30 thanh niên trai tráng vừa nãy còn tràn đầy kịch tính, giờ đều biến thành những con thỏ tinh danh, tản ra khắp bốn phương tám hướng. Phong ca, anh đừng có chạy về phía chúng tôi chứ. Mẹ kiếp, tôi cũng đâu có muốn. Cái đầu chó này cứ đuổi theo tôi mãi không buông. Ân nhân đứng lại đi. Nhìn bảo vật của tôi nè, anh cứ nhìn một cái thôi mà. Tiếng hú vang lên, Nhị Ha tung một cú đá, quả lựu đạn vẽ một đường vê bông tuyệt đẹp trên không trung, lao thẳng về phía lưng của Lâm Phong. Trời đất ơi, đừng có tới đây mà. Nhưng mà cái anh có gào thét thế nào, quả lựu đạn đó vẫn hướng về phía anh, bay tới một cách cực kỳ chuẩn xác. Thấy vậy Lâm Phong dồn lực vào đôi chân, cả người lao mạnh ra ngoài, hai tay ôm đầu, nằm bò sát xuống đất. Quả lựu đạn dính đầy bùn đất kia cứ thế lướt qua vai Lâm Phong, lăn qua trước mặt anh, cuối cùng dừng lại ở khoảng cách 10 mét. Gâu gâu, Nhị Ha lon ton chạy tới, thò đầu ra nhìn Lâm Phong đang nằm trên đất. Nó đưa móng vuốt ra, định tiếp tục vờn của lựu đạn đó. Dừng tay mau. Làm gì mà hung dữ thế? Không phải đã nói đào được bảo vật là bao nuôi sao? Tôi đào vất vả thế này mà anh thèm nhìn lấy một cái. Cái quái này mà ngươi gọi là bảo vật à? Thứ này có thể tiễn tất cả chúng ta lên thiên đàng đấy. Bao ăn bao ở, hay là muốn bao cả hũ cho cốt và phòng đơn hả? Ở dưới mảnh đất hoang, hàng chục người đang nấp sau thân cây, sau hòn đá, thò nửa cái đầu ra nhìn Lâm Phong và con chó kia. Anh Phong, không sao chứ? Không sao, thứ đó chưa nổ. Nghe thấy chưa nổ, mọi người mới thở phào nhẹ nhõm một hơi dài, cẩn thận từng ly từng tí tiến lại gần, vây thành một vòng tròn cách đó 3 mét. Không sai đâu, đây là loại lựu đạn cán gỗ kiểu cũ. Nhìn vết rỉ sét này, chắc là bị chôn dưới đất mấy chục năm rồi. Trời đất ơi, cái mũi chó này thính quá nhỉ. Thứ này chôn dưới đất sâu thế mà cũng ngửi ra được. Đây là thứ lấy mạng người như chơi đấy. Anh Phong, mau báo cảnh sát đi. Còn bao ở nữa chứ, ngươi đào cái thứ này ở đâu ra vậy? Nhị Ha ngẩng đầu lên, dùng cắm hất về phía góc đông bắc của mảnh đất hoang. Ở trong cái hố đằng kia kìa, sâu lắm đấy. Tốn của tôi bao nhiêu sức lực. Lâm Phong nhìn theo hướng nó chỉ. Đó là một cái hố đất đã bị đào lên, xung quanh vương vãi vài mảnh ngói vụn và gỗ mục. Chỉ có một của này thôi à? Còn một của to nữa. Nặng quá, to quá đào không ra được. To là to cỡ nào? Nhị Ha đưa hai chân trước ra, khu khoáng trong không trung, một khối hình trụ dài khoảng hơn 1 mét. Hình dáng to thế này sao? Vốn định gọi anh em cùng đào, kết quả là của nhỏ này tự lăn ra ngoài. Khối hình trụ dài hơn 1 mét. Cái quái này là bo mà. Lùi lại, tất cả lùi ra ngoài hết cho tôi. Hôm nay không làm việc nữa. Mau đi đi, cách xa chỗ này càng tốt. Vừa hét lớn với dân làng, Lâm Phong vừa nhanh chóng lừa hổ mẹ, gấu mẹ vào trong sân. Dân làng nhìn thấy Lâm Phong rõ ràng có vẻ bất ổn liền hỏi: có chuyện gì vậy anh Phong? Chẳng phải chỉ là một quả lựu đạn thôi sao? Rời đi là được rồi mà. Đúng vậy, hơn nữa thứ này chôn lâu thế rồi, chắc là không nổ được nữa đâu nhỉ. Dưới đất có lẽ còn một thứ cực lớn nữa. Cực lớn là lớn cỡ nào? Lâm Phong thở dài một tiếng, theo như những gì Nhị Ha diễn tả, làm động tác minh họa cho dân làng thấy. Thấy anh ra hiệu một thứ to lớn như vậy, dân làng đương trường ngây người ra. To thế sao? Mảnh đất hoang này còn chôn một quả lựu đạn to thế này á? Thôn trưởng, đó không phải lựu đạn, đó là bom đấy. Đậu xanh. Tại văn phòng đội hình sự công an thành phố, Lý Kiến Quốc đang cầm điện thoại lướt tin tức, vừa xem vừa cười tủm tỉm. Không biết Lâm Phong khi nhìn thấy cái này sẽ nghĩ thế nào nhỉ? Vì mấy câu này mà tôi đã phải vắt kiệt chất xám trong đầu ra đấy. Điện thoại của Lý Kiến Quốc đặt trên bàn vang lên. ID người gọi hiển thị là tu sĩ rừng xanh. Lâm Phong vừa nhắc Tào Tháo. Tào Tháo đã gọi tới rồi. Hello. Đồng chí Lâm Phong, thấy tin tức chưa? Lý đội trưởng, có chuyện rồi hem. Sao vậy? Chẳng lẽ đồng bọn của tên tội phạm bị truy nã tìm đến tận cửa rồi à? Không phải tội phạm truy nã,
mà là lựu đạn. Lựu đạn, đồng chí Lâm Phong. Rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Chính là bầy sói anh thấy hôm qua đấy. Mấy cái tên đó vừa đào trong đất nhà tôi, đào ra được một quả lựu đạn. Loại có cán gỗ ấy, ước chừng cũng có thâm niên rồi hả? Anh đợi đáp ý anh là bầy sói hôm qua. Hôm nay đào được lựu đạn trong đất nhà anh sao? Loại cán gỗ A. Đúng vậy, mà đây chưa phải điều quan trọng nhất. Quan trọng là theo lời tên này khai báo, dưới đất có lẽ còn một món đồ cực lớn nữa. Một thứ to lớn dài khoảng 1 mét. Bảo vệ hiện trường cho tốt, tôi sẽ dẫn người đến ngay. Điện thoại cúp máy. Lý Kiến Quốc nhìn điện thoại hồi lâu không lên tiếng. Ây, hôm qua bầy sói giúp bắt tội phạm truy nã lại anh, hôm nay bầy sói lại đào được lựu đạn. Cái tên Lâm Phong này chắc là tác giả viết tiểu thuyết quá. Đến cả một con Husky đào bảo vật mà cũng đào ra tình huống nguy hiểm trọng đại thế này. Trong hố đất ở mảnh đất hoang, không chỉ có một quả lựu đạn rỉ sét, bên dưới còn chôn một quả bom cỡ lớn. Đội giả phá bom mìn nhận được tin báo lập tức tới hiện trường. Cục trưởng xuống xe sau khi nhìn rõ tình hình, sắc mặt lập tức biến đổi ngay tại chỗ. Lâm Phong, cái gì thế Lâm Phong? Đêm qua bầy sói bắt tội phạm truy nã loại anh, sáng nay bầy sói đào lựu đạn. Mấy con sói này có phải đang lén lút giúp cậu lập công không vậy? Vương Cục, nếu ông thấy chúng giỏi thì cứ đưa thẳng vào biên chế cục lâm nghiệp đi, tiền lương tôi trả cũng được. Đừng, có cậu ở đây trấn áp mà bầy sói này còn làm ra được chuyện phi lý thế này. Nếu không có cậu trấn áp, chẳng phải chúng sẽ lật tung cả thập vạn đại sơn lên sao? Trong lúc hai người đang nói chuyện, đội trưởng đội phá bom đã dẫn theo 2 thành viên cẩn thận tiến lại gần của lựu đạn nhỏ mà nhị Ha đã đá ra ngoài. Đội trưởng đội phá bom ngồi xổm xuống, không dám trực tiếp chạm vào. Trước tiên dùng thiết bị quét qua một lượt, sau đó lấy ra một kính lúp có độ phóng đại cao, quan sát kỹ chỗ nối giữa cán gỗ và khối sắt. Đội trưởng Lý, nguồn nổ an toàn đã hoàn toàn bị ăn mòn. Thuốc súng bên trong bị ẩm đóng bánh, không có nguy cơ phát nổ. Tôi đã bảo mà, đồ cổ mấy chục năm rồi, làm sao mà nổ được nữa. Trong điện thoại nói còn một của to nữa, dẫn đường đi. Gâu, đó là bảo vật của bản đại vương, phải bao nuôi, nhất định phải bao nuôi. Mọi người đi theo nhị Ha đến trước cái hố lớn ở góc đông bắc mảnh đất hoang. Đội trưởng phá bom đi đến cạnh hố, thò đầu nhìn vào bên trong một cái. Chỉ một cái nhìn thôi sắc mặt anh ta đã thay đổi. Trong lớp bùn đất lộ ra một đoạn cánh đuôi kim loại rỉ sét loang lổ. Dù bị bùn đất bao phủ, nhưng cấu trúc đặc thù đó lại cực kỳ chói mắt. Lùi lại, toàn bộ lùi lại 5-10 mét. Nhanh lên. Đội trưởng, tình hình thế nào? Là bom hàng không, nhìn cánh đuôi, cấu trúc và kích thước này, chắc là thời kỳ kháng chiến. Một quả bom hàng không 200 bảng còn sót lại. Trời đất ơi, con chó này rốt cuộc đã đào nó lên như thế nào vậy mà vẫn chưa bị nổ chết, cái đồ chó này. Đúng là đùa giỡn trên bàn thờ Diêm Vương, chán sống rồi. Đội trưởng phá bom mặc đầy đủ bộ đồ chống nổ, hít một hơi thật sâu, cầm thiết bị dò tìm, cẩn thận tiến lại gần hố đất một lần nữa. Để khảo sát tình hình cụ thể của quả bom, đội trưởng phá bom quỳ một chân trên đất, dùng chổi lông mềm nhẹ nhàng quét sạch lớp đất trên bề mặt quả bom, tìm vị trí ngòi nổ. Ngay lúc này, một tiếng động lạ cực kỳ nhỏ phát ra từ bên trong quả bom. Ngay sau đó, một làn khói trắng men theo khe hở rỉ sét từ từ bay ra ngoài. Nằm xuống. Đội trưởng phá bom gào lên xé lòng. Tất cả mọi người lập tức nằm rạp xuống đất, hai tay ôm đầu, áp chặt người xuống mặt đất. Nhưng nửa phút đã trôi qua, tiếng nổ hủy thiên diệt địa như tưởng tượng đã không xảy ra. Trên mảnh đất hoang im phăng phắc, đến một tiếng chim kêu cũng không có. Tình hình thế nào rồi? Lâm Phong cũng ngẩng đầu nhìn về phía cạnh hố. Đội trưởng phá bom vẫn giữ tư thế lao người nằm xuống, cả người như một con rùa nằm bò ở mép hố đất. Anh ta từ từ bò dậy, thò đầu nhìn vào trong hố một cái. Khói đã tan hết rồi, quả bom vẫn nằm yên lặng ở đó. Đội trưởng, sao vậy? Đội trưởng phá bom không dám lơ là, cầm thiết bị kiểm tra, cực kỳ cẩn thận đi quanh quả bom đó một vòng. Chỉ là một phen hù vía thôi, chắc là không khí lọt vào khe hở bị rỉ sét, gây ra phản ứng oxy hóa bên trong, nên mới bốc lên chút khói. Nhưng vì bị chôn quá lâu, ngòi nổ đã mất tác dụng rồi. Mọi người tại hiện trường đồng loạt thở phào nhẹ nhõm. Vương cục trưởng ngồi phịch xuống đất, cảm thấy lưng áo ướt đẫm mồ hôi. Dọa chết tôi rồi, tôi còn đang nghĩ xem nên viết di chúc thế nào đây hừ. Gâu, sao lại đánh tôi? Bản đại vương đào ra bảo vật lớn thế này, không thưởng thịt thì thôi, còn đánh tôi, người suýt chút nữa tiễn cả làng đi rồi đấy. Bây giờ xử lý thế nào? Vận chuyển đi sao? Không thể vận chuyển được. Tuy là bom xịt, nhưng lượng thuốc nổ bên trong quá lớn, hơn nữa cực kỳ không ổn định. Bất kỳ sự rung lắc nào trong quá trình vận chuyển cũng có thể gây ra vụ nổ lớn. Cách duy nhất là kích nổ tại chỗ. Tất cả chú ý, mở rộng phạm vi cảnh báo, sơ tán toàn bộ dân làng trong vòng bán kính 1 cây số. Tổ phá bom chuẩn bị thiết bị kích nổ. Mệnh lệnh được đưa ra, toàn bộ hiện trường nhanh chóng vận hành. Dân làng được sơ tán đến sườn đất ở đầu làng. Lâm Phong cũng dẫn theo các con vật trong sân, lùi ra ngoài vạch an toàn.
Hổ mẹ dẫn theo hổ con nằm trên bãi cỏ. Gấu mẹ ôm một cành trúc, rôm rốp gặm một cách ngon lành. Nhị Ha còn muốn tiến lên hóng hớt, bị Lâm Phong túm gáy, ấn chặt xuống đất. Nằm yên đấy cho ta, còn chạy lung tung nữa thì thịt ba chỉ ngày mai bị cắt sạch đấy. Nhị Ha im re như thóc. Một tiếng hót cao vút, xuyên thấu cực mạnh vang lên từ phía chân trời. Lâm Phong ngẩng đầu lên, trên bầu trời cao xa tít tắp, có một chấm đen đang lượn vòng. Đó là Kim Điêu, bá chủ không trung trong Thập Vạn Đại Sơn. Chuẩn bị kích nổ hoàn tất. Tất cả mọi người bịt tai lại, mở miệng ra. Lâm Phong lập tức thu hồi tầm mắt, bịt chặt tai, đồng thời không quên dùng chân dẫm lên đuôi của Nhị Ha. 3, 2, 1 kích nổ. Sau dưới lòng đất nổ tung dữ dội, phát ra một tiếng vang trầm đục đến cực điểm. Trên mặt đất ngay lập tức xuất hiện một cái hố có đường kính vượt quá 10 mét, một hố bom khổng lồ. Trời à, giải trừ cảnh báo. Lâm Phong phủi phủi bụi trên người, xoa xoa đôi tai bị chấn động đến mức hơi nhức, chuẩn bị đứng dậy về nhà tắm rửa một cái. Ngay lúc này, một bóng đen từ trên trời rơi xuống, rơi chuẩn xác vào vòng tay của anh. Cái quái gì thế này? Cúi đầu nhìn một cái, Lâm Phong hoàn toàn ngẩn người. Thứ đang ôm trong lòng chính là con kim điêu vừa nãy lượn lờ trên trời. Cái này, Lâm Phong, đây là kim điêu à? Tôi cũng không biết nữa. Xem tình hình có vẻ như là bị sóng xung kích của vụ nổ bom chấn động rơi xuống. Sóng xung kích chấn rơi xuống sao? Cái đầu nhỏ của Vương cục trưởng hiện lên dấu hỏi chấm lớn. Ông nhìn Nhị Ha, lại nhìn Lâm Phong. Nhị Ha đào bom nổ chấn rơi kim điêu rơi trúng Lâm Phong. Hay thật, cái vòng nhân của này đúng là khép kín. Vui quá nhỉ, Vương cục. Thứ này cục lâm nghiệp các ông có quản không đây? Chấn ngất cả vua không trung kim điêu luôn rồi. Nhìn con mãnh cầm đang run lẩy bẩy trong lòng này, Lâm Phong phản ứng đầu tiên là nhìn sang Vương cục trưởng bên cạnh. Vương cục, thứ này cục lâm nghiệp các ông có quản không vậy? Lâm Phong à, vì con kim điêu này rơi vào lòng cậu thì đó chính là duyên phận cậu hiểu không? Tôi nói chuyện kim điêu với ông lại nói chuyện duyên phận với tôi à? Lâm Phong à, cũng không phải chúng tôi không muốn nuôi, nhưng kim điêu thuộc loài mãnh cầm, gia tính cực lớn, chuồng mãnh cầm của trạm cứu hộ lại đang sửa chữa, thực sự không đủ điều kiện để tiếp nhận. Vậy phải làm sao? Cứ để nó ở chỗ tôi sao? Đúng vậy, môi trường chỗ cậu tốt thế này mà, tựa sơn hướng thủy, lại còn có người nuôi dưỡng chuyên nghiệp. Tiểu Triệu, giao con kim điêu này cho cậu chăm sóc, tôi là yên tâm nhất đấy. Vương cục, đây là động vật bảo tồn cấp 1. Tôi nuôi tư nhân thì không đúng quy định lắm nhỉ? Nói về động vật bảo tồn, chỗ này còn thiếu sao? Nào là hổ, nào là gấu trúc, giờ thêm con kim điêu cũng chẳng đáng là bao. Tiểu Lưu, lập tức đăng ký cho Lâm Phong, cấp một giấy phép nuôi dưỡng cứu hộ tạm thời mãnh cầm. Chiều nay gửi giấy tờ qua luôn. Hey, trợ lý Tiểu Lưu nhanh chóng rút máy tính bảng ra thao tác một hồi. Lâm Phong nhìn thái độ né tránh của Vương cục trưởng, trong lòng không khỏi nghi ngại. Lẽ ra cục lâm nghiệp gặp lại mãnh cầm quý hiếm này phải coi như bảo vật mang về cung phụng chứ, sao đến chỗ mình toàn thành khoai nóng bỏng tay thế này? Giấy tờ đang được làm cấp rồi, trong cục còn có cuộc họp khẩn, nên tôi đi trước đây. Có khó khăn gì cứ liên hệ bất cứ lúc nào. Nói xong Vương cục trưởng quay người lên xe, nhấn ga một cái rồi biến mất ở cuối đường làng. Lâm Phong ôm con kim điêu đứng ngơ ngác giữa làn gió. Lúc này Lý Kiến Quốc đi tới, nhìn con kim điêu trong lòng Lâm Phong cười. Đồng chí Lâm Phong, hôm nay đa tạ cậu nhiều lắm. Nếu không có con sói kia, con chó Nhị Ha kia đào được quả bom này, thì hậu quả thật khôn lường. Lý đội trưởng khách sáo quá, mảnh đất hoang này coi như đã bị sới tung lên một lượt rồi. Xem video hay thì dùng điện thoại mới xem mới sướng. Thu hồi điện thoại cũ nên đi đâu? Lần này không phải suôn mà là tắp, điện thoại mới tất nhiên phải chơi game rồi. Danh mục game trên tắp siêu đầy đủ, từ game xếp hình nhỏ xíu đến thế giới mở rộng lớn, thậm chí là game độc lập hay anime đều có thể tìm thấy. Tìm một cái là tải được ngay. Tóm lại tôi đề xuất tìm game thì dùng tắp. Hiện trường đã kiểm tra qua rồi, không còn vật nổ nào khác. Chúng tôi cũng phải rút quân đây. Tiền thưởng truy nã 100.000 tệ, chắc là đã vào tài khoản rồi đấy. Đã nhận được rồi, sau này có việc gì cứ báo cảnh sát nhé. Lý Kiến Quốc vẫy tay, dẫn theo đội phá bom và đặt cảnh lên xe rời đi. Lúc này dân làng lại gần. Anh Phong, mảnh đất này hôm nay có sới tiếp không? Hôm nay nghỉ thôi, mọi người đều bị một phen hoảng sợ rồi. Về nhà nghỉ ngơi sớm đi, tiền công tôi vẫn tính đủ. Dân làng xua tay liên tục, nói là chưa làm việc thì không thể lấy tiền, nhưng Lâm Phong kiên trì gửi tiền công nửa ngày qua WeChat. Tiễn dân làng xong, Lâm Phong gọi anh Phúc và Tiểu Triệu, dẫn đám động vật về nhà. Đẩy cổng sân ra, Lâm Phong dừng bước. Trong sân là một đống hỗn độn, cửa kính nhà chính và nhà phụ đều vỡ tan tành. Cái quái gì thế này? Phong ca, anh không sao là tốt rồi, người không sao là được. Tiểu Triệu, cậu xem con điêu này bị thương chỗ nào chút đi. Anh Phúc phụ một tay cùng quét dọn đống kính vỡ này.
Tiểu Triệu đón lấy con kim điêu, nhanh chân đi về phía phòng kho. Lâm Phong tìm chổi và hốt rác cùng anh Phúc, bắt đầu dọn dẹp đống kính vụn trên sàn. À, bên trong một ngạt quá. Ra ngoài, chúng tôi muốn ra ngoài. Suýt chút nữa thì quên mất hai nhóc này. Sau khi cẩn thận đặt hai nhóc vào tủ, Lâm Phong kiểm kê lại số động vật trong sân. Hình như thiếu cái gì đó. Anh Phúc, cậu xem trong sân nhà tôi có phải thiếu con vật nào không? Thiếu động vật sao? Hổ, gấu trúc, nhím đều ở đây cả mà. Thiếu cái gì được chứ? Lâm Phong không tin, lại đếm lại một lần nữa. Con hoàng kính sao lại biến mất được nhỉ? Hem, anh Phúc nhíu mày, dừng động tác quét kính lại, đứng thẳng người nhìn giáo giác một vòng. Phong ca, con hoàng kính anh nói hình như đúng là không thấy đâu thật. Anh Phúc, lúc nãy cậu có thấy nó không? Không thấy mà. Lúc nãy khi bom nổ trong sân loạn hết, có khi nào bị dọa chạy mất rồi không? Không lẽ nào? Lâm Phong nhanh chóng tìm kiếm quanh sân, anh lật tung từ trong ra ngoài một lượt, đến một sợi lông của hoàng kính cũng chẳng thấy. Cuối cùng ánh mắt dừng lại trên người hổ mẹ dưới hiên nhà. Hổ mẹ, nhấc mông lên xem nào. Hổ mẹ đảo mắt khinh bỉ, ê ỏi lật người một cái. Trúc Can, anh tìm cái gì thế? Thấy hoàng kính thực sự không có ở chỗ hổ mẹ, Lâm Phong thở dài một tiếng. Hoàng kính mất tích rồi. Chạy thì chạy thôi, có gì to tát đâu chứ. Nếu anh thích, tối mai tôi vào núi lừa một bầy súng cho anh. Con đủ không? Đừng, không được đùa nữa đâu. Hơn nửa giờ sau, kính vỡ và ngói vụn đầy sân. Cuối cùng cũng được dọn dẹp sạch sẽ, chất thành một đống ở góc tường. Lâm Phong và anh Phúc mệt phờ người, hai người ngồi ở bàn trà trong gian chỉnh uống nước. Phong ca, cái hồ đó anh định tính sao? Lấp lại à? Cái hồ to thế kia, ước chừng phải chở mấy xe đất từ ngoài vào mới lấp bằng được. Tiền thuê máy xúc cộng thêm tiền xe chở đất, cũng không phải con số nhỏ đâu đấy. Không lấp mà cứ để không như vậy sao? Lỡ đâu đêm nay trời mưa đọng nước, người ta ngã xuống thì tính thế nào? Ai nói là để không mặc kệ đâu. Anh Phúc, cậu nhìn hình dáng cái hồ đó xem, tròn trịa như một cái nôi úp ngược vậy. Đúng thế. Cậu không thấy nó giống như một ao cá có sẵn sao? Ao cá à? Đúng rồi, ao cá. Nối một đường ống nước từ sau núi qua đây, dẫn nước suối vùng núi vào trong. Xung quanh cái hố thì dùng đá và 11 măng gia cố lại một chút, dưới đáy trải thêm bằng chống thấm. Thế là một cái ao cá tự nhiên có sẵn đã ra đời rồi. Học theo Phong ca thôi, cái nào anh chứa gì mà thông minh thế. Cái này không chỉ tiết lộ được tiền lấp hố, mà còn tự dưng có không một cái ao cá. Đợi ao cá làm xong, em sẽ là người đầu tiên đến câu cá đấy nhé. Đến lúc đó thu chú mày 50 tệ một ngày. Bàn chuyện tiền nong là sức mẻ tình cảm rồi đấy. Lâm ca mau đến đây, kinh. Đại bàng tỉnh rồi, tỉnh rồi. Lâm Phong và anh Phúc nhìn nhau một cái, lập tức đứng dậy đi về phía nhà kho. Cánh cửa nhà kho đang khép hờ, bên trong truyền đến tiếng vỗ cánh phành phạch và tiếng kêu chói tai. Lúc này Tiểu Triệu lách người ra từ khe cửa, trên trán đầy mồ hôi lạnh. Lâm ca, khoan hãy vào. Sao thế? Người đàn ông cứu được một con đại bàng vàng bị chấn động đến ngất xỉu, đang định kiểm tra cho nó, thì đột nhiên nó tỉnh lại, phát ra tiếng kêu chói tai với người đàn ông, thậm chí còn định tấn công. Lũ sinh vật hai chân ngu ngốc, sức sược, dám giam cầm bổn vương. Bổn vương là bá chủ của bầu trời, là hiện thân của thần linh, ta sẽ mổ mù mắt ngươi, xé nát xác thịt của ngươi. Cha cha, cái tính tình này còn đáng ăn đòn hơn cả nhịn ngáo nữa. Lâm Phong không trực tiếp đẩy cửa bước vào, anh quay đầu nhìn ra ngoài sân. Hổ mẹ, gấu mẹ, qua đây một chút. Cây trúc nhỏ, có chuyện gì thế? Có phải sắp đến giờ cơm rồi không? Bên trong có một kẻ cứng đầu, tính tình khá nóng này đấy. Hem, tính nóng này cỡ nào? Xem là biết ngày ấy mà. Lâm Phong đẩy cửa nhà kho ra. Lúc này con đại bàng vàng đang đứng trên một cái xô nước úp ngược. Nhào vô, đứa nào không sợ chót thì cứ bước vào. Bổn vương hôm nay sẽ cho các người chứng kiến thế nào là cơn thịnh nộ của vua bầu trời. Cửa mở ra, Lâm Phong đứng ở cửa, nhìn con đại bàng vàng đang hống hách tột độ trên xô nước. Con đại bàng vàng cũng nhìn anh. Chỉ với cái loại da trắng thịt mềm như ngươi, bổn vương chỉ cần một móng vuốt là có thể lột ra đầu ngươi ra rồi. Hai chân con đại bàng hơi khựu xuống, làm bộ như sắp vồ tới. Ngay lúc này, Lâm Phong né sang một bên một bước, một cái đầu đen trắng tròn vo xuất hiện trước mặt nó. Con chim to quá. Sinh vật hai chân ơi, cái này có ăn được không? Vặt lông rồi nướng lên ăn chắc là thơm lắm nhỉ. Cái ơi, cái quái gì thế này? Không đợi con đại bàng kịp hoàn hồn, một bóng đen to lớn bỗng nhiên hiện thân, một đôi mắt xanh thẳm lạnh lùng nhìn chằm chằm vào nó. Ngươi bảo tính người nóng này à? Hổ, đây rốt cuộc là cái nơi quái quỷ gì thế? Tên hai chân này rốt cuộc là làm cái gì vậy? Sao trong nhà lại nuôi loại quái vật này chứ? Lúc nãy chẳng phải hống hách lắm sao? Chẳng phải muốn mổ lòi con mắt ta ra à? Nào, thử mổ một cái xem nào. Không mổ nữa, đại ca em sai rồi. Cái tên béo đen trắng kia đang chảy nước miếng kia. Anh mau bảo nó chùi đi, em không ngon lành gì đâu. Thịt đen dai lắm, ha ha ha. Được rồi, đừng giả vờ chết nữa. Lâm Phong lấy từ trong túi ra một miếng thịt bò tươi đã chuẩn bị sẵn, bước tới đưa đến bên mỏ đại bàng. Con đại bàng cảnh giác liếc nhìn hổ mẹ ngoài cửa, thấy hổ mẹ không có phản ứng gì, mới ngậm lấy miếng thịt bò nuốt chừng vào trong. Thịt ngon đấy, để tình miếng thịt này. Bổn vương tạm thời không mổ mắt người nữa. Lâm Phong mỉm cười, đặt cái chậu đựng đầy thịt bò cắt thanh trực tiếp để bên cạnh xô nước. Con đại bàng cũng không khách sáo nữa, cúi đầu ăn một mạch điên cuồng.
Tình huống đặc biệt thì phải đối xử đặc biệt chứ sao. Ăn no chưa? Coi như tên hai chân nhà người biết điều, nể tình bữa thịt này. Bổn vương sẽ không tính toán chuyện ngươi thả quái vật hù dọa ta lúc nãy nữa. Ăn no rồi thì đi đi. Ngoài kia trời cao mặc chim bay. Về Thập Vạn Đại Sơn của ngươi đi. Cứ thế mà thả ta đi sao? Không đi chứ gì. Nếu đã không muốn đi thì ở lại làm thú cưng nhé. Đi, ta đi ngay đây. Con đại bàng vàng không hề do dự, đôi cánh lập tức dang rộng, mang theo một luồng cuồng phong lao vút lên trời xanh. Anh Phúc và Tiểu Triệu đứng ở cửa, cả hai ngơ ngác nhìn bầu trời trống rỗng. Mất một lúc lâu mới hoàn hồn lại. Phong ca, cứ thế mà thả đi à? Ây, đó là động vật bảo tồn cấp 1 đấy. Vương cục trưởng chẳng phải đã đặt cách cho anh nuôi rồi sao? Không thả thì làm gì? Giữ lại để nó phá nhà tiếp à? Vương cục trưởng là đang đầy trách nhiệm đấy. Hai người các cậu thật sự coi nó là bảo bối à? Cái giống này tính tình nóng nảy vô cùng. Thật sự giữ lại thì ngày nào nó cũng quậy banh cái sân này. Cũng đúng, cái sân của chúng ta hiện tại đã đủ náo nhiệt rồi. Có thêm một con biết bay nữa thì đúng là chịu không thấu. Tiếc quá, em còn đang nghĩ có thể nghiên cứu tập tính của đại bàng vàng ở cự ly gần nữa chứ. Muốn nghiên cứu à? Sau này cầm ống nhòm hướng lên trời mà thong thả xem. Lâm Phong phủi bụi trên tay, xoay người định đi vào bếp xem còn làm được bữa trưa không. Nhưng mới đi được 2 bước, mí mắt anh đột nhiên giật lên hồi không kiểm soát được. Phong ca sao thế? Có gì đó không ổn, anh Phúc. Lúc nãy cậu nói con mang bị tiếng nổ dọa chạy mất à? Đúng vậy, động tĩnh lớn như thế, đừng nói là mang, đến em còn suýt thì vãi cả ra quần đây. Anh vẫn cảm thấy không khả thi. Anh ngẩng đầu lên, ánh mắt quét qua sân. Tầm mắt cuối cùng dừng lại ở phía dưới mái hiên, trên một vật thể hình bán cầu màu đen không mấy nổi bật. Đi kiểm tra camera. Anh phải xem lúc đạn nổ. Trong cái sân này rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Còn con mang kia rốt cuộc là biến đi đâu mất? Lâm Phong mở máy tính, thành thạo mở phần mềm xem camera, chuột nhấn vào xem lại. Trước khi nổ, con mang vẫn như mọi ngày, nhưng sau khi nổ, con mang giống như một tia chớp màu nâu, chui thẳng vào phía sau, đống củi cao ngất ngưởng kia. Nhưng 8 phút sau vụ nổ, ở góc trên bên phải màn hình camera xuất hiện một vệt màu sắc y hệt. Kia, cái gì thế? Lâm Phong lăn chuột phóng to màn hình. Trên bức tường gạch xám trắng, một cái đầu lặng lẽ thò ra, tai tròn, đôi mắt lạnh lùng, bộ lông đầy những đốm đen lớn như đồng tiền. Không khí trong phòng lập tức ngừng trệ. Anh Phúc hít một hơi lạnh, hai mắt trợn tròn, ngón tay chỉ vào màn hình không ngừng run rẩy. Đây là báo hoa mai. Báo? Trong núi chúng ta còn có cả báo sao? Sâu trong Thập Vạn Đại Sơn thì cái gì mà chẳng có, nhưng loài săn mồi đỉnh cao như báo hoa mai, ý thức lãnh thổ cực kỳ mạnh, bình thường căn bản không thể nào tiếp cận làng mạc của con người. Thế sao nó lại mò lên tường bao của sân? Hoặc là do động tĩnh vụ nổ đạn quá lớn, làm kinh động đến nó khi đang lảng vảng gần đây. Các cậu nhìn thể hình của nó đi. Con báo trên màn hình tuy chỉ thấy cái đầu, nhưng rõ ràng là khá gầy, hai bên má hóp lại. Động vật họ mèo hoang dã khi đói mới rời bỏ lãnh thổ, trừ khi đói đến mức cuống cuồng rồi. Lúc nãy đạn vừa nổ, động vật ăn cỏ trong núi đều chạy sạch. Nó chắc là lần theo dấu vết mò vào làng tìm cái ăn. Thôi xong, con mang này vốn dì đã nhắc gan, giờ bị báo hoa mai nhắm trúng. Đây chẳng phải là giao đồ ăn tận nơi sao? Lâm ca, con mang này chắc là đã vào bụng báo rồi. Chúng ta đừng xem nữa, thảm quá. Chờ đã, không đúng. Con báo đói này đã nhắm trúng mục tiêu đang trốn trong đống củi. Con mang đang chuẩn bị phát động tấn công. Kết quả con mang lại ra tay trước, đột nhiên lao ra, húc con báo nặng hơn 100 cân, văng thẳng ra ngoài. Cuối cùng con mang đuổi theo con báo vào rừng. Cái thằng nhóc này gan hùm dám đuổi theo báo vào rừng luôn. Lâm Phong đứng bật dậy, vừa lấy con dao phát hoang ở góc tường. Phong ca, anh định làm gì? Vào núi tìm mang à? Dù sao đó cũng là báo hoa mai, mang đuổi theo chính là nộp mạng đấy. Chúng ta đi chẳng phải cũng nguy hiểm sao? Nó chỉ là nhất thời máu dồn lên não thôi. Đợi đến địa bàn của báo hoa mai, nó chắc chắn sẽ chết. Nó đã ở trong sân nhà anh lâu như vậy, không thể để nó mất mạng như thế được. Lâm ca, em cũng đi. Cậu ở lại trong nhà, trông chừng gấu mẹ và mấy con nhím cho kỹ. Anh Phúc đi theo tôi. Hổ mẹ đi theo ta vào núi tìm bãi đánh nhau nào, ta thích rồi đấy. Lão Ngũ, cho ta đi với. Bổn vương cũng muốn đi. Ngươi chắc chứ, gặp báo hoa mai, đừng có mà vãi ra đấy nhé. Chỉ là con mèo hoa to xác thôi, bổn vương đốc một cái là xong, được đi theo. Hai người một hổ một chim nhanh chóng rời sân, theo hướng con báo và con mang biến mất trong camera, lao thẳng vào Thập Vạn Đại Sơn. Phong ca, mất dấu chân rồi. Báo hoa mai là cao thủ leo trèo, nó lên cây hoặc dẫm lên đá mà đi thì sẽ không còn dấu chân nữa. Nếu con mang đuổi theo ở phía sau, tuyến đường cũng sẽ trở nên cực kỳ phức tạp. Đến lúc chúng mày thể hiện rồi đấy. Người đi xem chúng nó chạy hướng nào rồi. Người không ra thì cần chúng mày làm gì? Nhị Ngào không phục, nó lùi lại 2 bước, chân trước dẫm lên một tảng đá nhô ra, ngẩng cao đầu, từ trong cổ họng phát ra một tiếng sói hú dài và cao vút. Cái tên này lại đang phát điên cái gì thế? Chắc là đang gọi người đấy. Gọi sói, chỉ trong vòng 2-3 phút, 7 con sói xám kia đã đến rồi. Đại vương, ngài đã về rồi. Nhị Ngào đưa vuốt ra vỗ vỗ đầu con sói đầu đàn, sau đó chỉ tay vào dấu chân báo hoa mai dưới đất.
Tìm con mèo hoa to sắc này ra cho ta. Sói xám không hề do dự, lập tức tản ra, tìm kiếm theo dấu chân. Chưa đầy lát sau đã có manh mối. Bên này. Đi, đuổi theo. Lâm Phong vẫy tay một cái, sói đầu đàn dẫn đầu, cả đội băng qua rừng núi một cách nhanh chóng. Đột nhiên, sói đầu đàn đi đầu dừng lại, phát ra tín hiệu cảnh giới. Cách đó không xa, bụi rậm rung chuyển dữ dội. Một bóng vàng mang theo luồng gió tanh từ đó lao ra, vô thẳng về phía nhóm Lâm Phong. Phong ca, đó chắc là con mang. Nhưng khi khoảng cách thu hẹp lại, hai người Lâm Phong nhìn rõ đó không phải là mang, là báo hoa mai. Đừng đuổi nữa. Ta xin lỗi không được sao? Chạy không nổi nữa rồi, thật sự chạy không nổi nữa rồi. Con báo vừa chạy thục mạng vừa kêu gào thảm thiết. Mãi đến khi lao ra khỏi bụi rậm, con báo mới nhìn rõ tình hình trước mắt. Chuyện gì thế này? Hai tên sinh vật hai chân cầm dao, 7 con sói hoang đang nhè răng trợn mắt, còn có một con hổ hoa nam to lớn nữa. Bụi rậm lại rung chuyển dữ dội một lần nữa, kèm theo tiếng thở dốc nặng nề. Một bóng dáng màu nâu vàng khác lao ra. Khoảnh khắc Lâm Phong và anh Phúc nhìn rõ con mang, hơi thở đều ngưng trệ một giây. Cái đây đúng là con mang sao? Dừng lại. Là sinh vật hai chân à? Lúc anh không có nhà, tôi đã trông nhà rất tốt đấy nhé. Nếu anh đã đến rồi thì tôi về nhà đi ngủ đây. Con mang thèm không thèm nhìn, con báo đang nằm liệt dưới đất kia, sải những bước chân cực kỳ kiêu hãnh đi xuống núi. Phong ca, nó về nhà rồi à? Con mang này không đúng, phải gọi là mang ca mới đúng. Thật là nam nhi đại trượng phu. Một tiếng rên rỉ cực kỳ yếu ớt và đau đớn đột nhiên truyền ra từ cổ họng con báo. Đau đau bụng quá ê. Tầm mắt Lâm Phong rời xuống dưới, phía dưới bụng của con báo, một mảng lớn đã bị thấm ướt. Đây là nước ối. Nước ối, đúng, là nước ối. Đau quá. Phong ca, giờ tính sao? Nơi rừng hoang núi thẳm thế này, chúng ta cũng đâu có biết đỡ đẻ đâu. Con báo cực kỳ yếu ớt. Nước ối đã vỡ, có thể sinh bất cứ lúc nào. Đây là sâu trong Thập Vạn Đại Sơn, vận chuyển chắc chắn là không kịp rồi. Sốc này sẽ chỉ càng khiến báo mẹ mau chết hơn. Không khéo là một xác 3 mạng đấy. Phải đỡ đẻ tại chỗ thôi. Nhưng chúng ta ngay cả lợn cũng chưa đỡ đẻ bao giờ, đừng nói là báo hoa mai. Lâm Phong không hề do dự, lập tức rút điện thoại ra. Nhưng máy báo không có dịch vụ. Sau đó ánh mắt anh khóa chặt vào Nhị Ngáo đang trốn sau gốc cây. Nhị Ngáo, qua đây. Gâu gâu, có chuyện gì? Muốn làm việc à? Về sân tìm Tiểu Triệu, bảo cậu ta gọi điện cho cục lâm nghiệp, gọi người đến cứu người. Cứu thế nào? Mày cứ ra hiệu bảo ở đây có lỗ. Đẻ con bị khó đẻ rồi. Mau đi xem đi, làm tốt tối nay cộng thêm bữa nhé. Gió, Nhị Ngáo lập tức lao vút đi, tốc độ còn nhanh hơn cả thỏ. Lúc này trong sân nhỏ, Gấu mẹ đang ngồi dưới mái hiên, vừa phơi nắng vừa gặm trúc. Ở góc sân, Tiểu Triệu đang xử lý vết thương cho con mang. Lúc này cổng sân bị một lực lớn đẩy ra. Nhị Ngáo thè lưỡi chạy điên cuồng vào trong. Nhị Ngáo, chẳng phải mày đi vào núi với Lâm ca rồi sao? Sao lại chạy về một mình thế này? Nhị Ngáo không thèm để ý đến cậu ta, nó chạy đến trước mặt Tiểu Triệu, bịch một tiếng, ngã lăn đùng ra đất. Mày mày bị làm sao thế? Nhị Ngáo không quan tâm đến cậu ta, nằm ngửa 4 chân lên trời, cơ thể bắt đầu co giật dữ dội, miệng vừa phát ra tiếng rên rỉ, vừa cố gắng phình bụng lên. À, mày bị lên con động kinh à? Động cái đầu nhà ngươi ấy. Bổn vương đang diễn cảnh khó đẻ hiểu không hả? Nó bỏ dậy dùng vuốt chỉ vào bụng mình, sau đó lại nằm xuống tiếp tục co giật. Thậm chí con dùng chân sau đạp vào không khí một cách cực kỳ chân thực, phát ra một tiếng hú thê thảm. Trong bụng mày có gì à? Ăn hỏng bụng rồi. Nhị Ngáo lắc đầu, nó tiếp tục chỉ vào bụng, sau đó là một động tác như đang dặn đẻ. Sinh con, đúng, chính là sinh con. Gấu mẹ vẫn chưa đến ngày dự sinh mà, chẳng lẽ là mày sinh? Nhưng đạch, mày chẳng phải giống được sao? Nhị Ngáo tức đến mức suýt thì hộc máu. Nó đi đến bên tường, hai chân trước gác lên tường, là một động tác đi catwalk cực kỳ yếu điệu. Sau đó há miệng phát ra tiếng xì xì đe dọa. Tiếp đó, nó chỉ vào bộ lông đen trắng trên người mình, dốc sức lắc đầu, cuối cùng vẽ một vòng tròn trên mặt đất, bên trong chấm vài cái điểm ô. Dáng đi mèo, mãnh thú, vân đồ mục báo. Đúng rồi, chính là báo. Mau đi theo tôi. Lâm ca vào núi đuổi theo mang và báo hoa mai, mà bây giờ mang đã về rồi, vậy nên là báo hoa mai bị khó đẻ. Tiểu Triệu không chút do dự, lập tức gọi điện cho Vương cục trưởng cục lâm nghiệp. Hello, Vương cục, xảy ra chuyện lớn rồi. Phát hiện báo hoa mai đang gặp nguy hiểm tính mạng. Người đàn ông cư nhiên dựa vào năng lực nghe hiểu tiếng lòng động vật, tự tay đỡ đẻ. Vương cục chạy đến chứng kiến mà đờ người ra. Đồng chí Tiểu Lâm, cậu không chỉ là đơ duýt đâu, mà còn là trưởng khoa sản đấy à? Không còn cách nào khác, song thai lại còn khó đẻ ngôi ngang. Cháu mà không quản thì là một xác 3 mạng đấy ạ. Hơn nữa cháu thấy báo mẹ này đối với cậu dường như khá là yên tâm đấy. Thôi Vương cục đừng có mà gài cháu. Cháu không nuôi đâu, đồng chí Lâm Phong à. Cậu cũng đừng vội từ chối chứ. Cậu xem báo mẹ vừa mới sinh xong, cơ thể cực kỳ yếu ớt. Báo con cũng cần người chăm sóc 24/24. Nơi rừng hoang núi thẳm này,
chắc chắn là không thể để chúng lại đây được. Cháu hiểu, cục lâm nghiệp có xe cứu hộ chuyên dụng mà. Đưa về nuôi dưỡng cho tốt là được. Đưa về không hợp lý đâu. Cậu không thấy báo mẹ này cảnh giác với người của chúng tôi thế nào sao? Lão Lưu lúc nãy định tiêm cho nó. Nó nhe răng suýt thì đớp người ta luôn. Duy chỉ có với cậu, nó chẳng có chút định ý nào cả. Động vật ấy mà, có linh tính cả, nó đã nhận định cậu rồi. Cậu lúc này mà không quản nó, nhờ đâu nó tuyệt thực phản đối thì sao? Vương Cục, ngài đừng có mà chụp mũ cho cháu. Cháu chỉ là một nông dân thôi. Cháu về làng là để khai hoang trồng trọt, chứ không phải để mở vườn bách thú đâu. Bây giờ trong nhà đã có hổ và gấu trúc rồi, lại thêm con báo hoa mai đang chờ hồi phục này nữa. Cái sân đó của cháu còn ở được nữa không? Thấy Lâm Phong cứng rắn không nghe, Vương Cục đề nghị đưa máy móc đến giúp anh khai hoang, thậm chí bao thầu luôn cái hố do đạn nổ tạo ra. Điều kiện là gì? Báo đưa cậu nuôi. Tiền thức ăn, tiền y tế cục lâm nghiệp thanh toán hết. Ngoài ra chúng tôi còn sẽ sắp xếp người giám sát tình hình con báo theo thời gian thực. Vương Cục, tại sao ngài cứ nhất quyết phải nhét cho cháu thế? Cháu không tin là trung tâm bảo vệ động vật hoang dã lớn như các ngài lại không chứa nổi 3 con báo này. Ây, Lâm Phong, không giấu gì cậu. Bên phía trung tâm bảo tồn hiện tại đúng là không có điều kiện để tiếp nhận chúng. Làm sao có thể chứ? Lần trước cháu đến chỗ các ngài, chẳng phải vẫn còn mấy gian chuồng trống sao? Đó là tháng trước rồi. Bây giờ trung tâm bảo tồn chuẩn bị di rời rồi. Khu nhà cô mấy ngày tới sẽ phải dỡ bỏ. Địa điểm mới vẫn chưa xây dựng xong hoàn toàn. Động vật bình thường thì còn có thể tạm thời gửi nuôi ở thành phố khác, nhưng loại cực kỳ yếu ớt như báo hoa mai này lại là báo mẹ mới đẻ xong, căn bản không chịu nổi sự sốc này khi vận chuyển đường dài đâu. Chỉ có chỗ cậu là có điều kiện, có kỹ thuật, lại còn có thể khiến báo mẹ buông bỏ cảnh giác. Được rồi, hì hì, sảng khoái lắm. Tôi biết ngay Lâm Phong cậu là người biết nhìn xa trông rộng mà. Đến đây, lên cáng cứu thương nào. Nhẹ tay một chút, khiêng mẹ con báo hoa mai vào sân của Lâm Phong đi. Nửa tiếng sau, cáng cứu thương đã được khiêng vào sân của Lâm Phong một cách êm ái, mà Vương Cục trưởng dường như rất vội, để lão Lưu và mấy nhân viên ở lại. Còn mình thì đi nhanh như bay. Lâm ca, nhà kho em đã dọn dẹp xong rồi. Trong nhà kho đã trải một lớp cỏ khô dày. Lão Lưu dẫn theo trợ lý ở lại trong nhà kho, quan sát tình hình của báo mẹ và báo con. Sau đó Lâm Phong ra sân ngồi uống trà. Phong ca, anh nhìn bên kia kìa, họ đang làm gì thế? Anh Phúc từ bên ngoài đi vào, tay xách theo nhu yếu phẩm mua ở trên trấn. Lâm Phong nhìn theo hướng ngón tay cậu ta chỉ. Trên một bãi đất hoang bỏ phế rộng lớn, đậu 3 chiếc xe Việt dã treo biển xanh chính phủ. 7-8 người đội mũ bảo hộ đang cầm thước cuộn, bản vẽ, còn có cả máy đo đạc, đang đo đo vẽ vẽ trên bãi đất hoang. Đội khảo sát à? Không rõ nữa. Nhìn quy mô đó giống như đang triển khai công trình lớn gì vậy. Phong ca, không lẽ là có đại gia nào nhắm trúng thôn Lâm Biên chúng ta, định đến xây khu nghỉ dưỡng đấy chứ? Thôn Lâm Biên tuy tựa lưng vào Thập Vạn Đại Sơn phong cảnh cũng đẹp, nhưng giao thông thật sự quá bế tắc. Nhà tư bản cũng đâu phải làm từ thiện, ai lại đem tiền đổ vào cái nơi mà chu kỳ thu hồi vốn cực dài thế này chứ? Ngay lúc hai người đang thắc mắc, Tiểu Triệu từ trong sân bước ra, nhìn theo tầm mắt của hai người một cái, rồi hỏi, Lôi ca, Phong ca, anh không biết sao? Đó là địa điểm mới của trung tâm bảo tồn đấy. Cậu bảo đây là địa điểm mới của trung tâm bảo tồn ư? Đúng vậy, Vương Cục trưởng chưa nói với các anh sao? Em cứ tưởng Vương Cục đã sớm thông báo với anh rồi chứ. Nếu không thì tại sao báo mẹ lại được đưa đến chỗ anh làm gì? Tôi biết cái búa ấy. Rốt cuộc là chuyện thế nào? Nói từ đầu xem nào. Chuyện này cũng là do trong cuộc họp quyết định mấy ngày trước. Ban lãnh đạo cục đã họp liên tiếp 3 cuộc, luôn thảo luận về việc làm sao để tìm một nơi tốt hơn cho gấu mẹ chờ đẻ. Cuối cùng Vương Cục đập bàn quyết định bảo, nếu mẹ gấu trúc cứ lì lợm ở chỗ anh không đi, hổ mẹ cũng ở đây nữa, hay là chuyển cả trung tâm bảo tồn qua đây luôn đi. Chuyển trung tâm bảo tồn cả một đống thứ như thế. Nói chuyện là chuyện sao? Đúng đó, Vương Cục nói rồi, thôn Lâm Biên tựa lưng vào Thập Vạn Đại Sơn, vốn dĩ là vùng rìa nơi động vật hoang dã hay xuất hiện. Xây dựng trung tâm bảo tồn ở đây, vừa có thể giải quyết tại chỗ cho gấu trúc và vấn đề nơi ở của hổ mẹ. Sau này trong núi cứu được con vật gì, cũng có thể trực tiếp an bài, tránh việc phải vận chuyển đường dài vất vả. Chẳng trách Vương Cục trưởng cứ đùn đầy chuyện kim điêu và báo hoa, cứ mở miệng là nói không có chỗ an bài, còn tặng cả máy móc câu cá hồ cá. Mới khai hoang đã nói có quỷ rồi, hóa ra quỷ nằm ở đây. Anh Phúc ở đây à? Phong ca, hai người nhìn nhau một cái, vội vàng rời đi. Còn Lâm Phong thì móc điện thoại từ trong túi ra, thành thục bấm một dãy số. Lâm Phong à, đèn đỏ đã ổn định chưa? Lão Lưu nói mẹ tròn con vuông, cậu đúng là lập công lớn rồi. Vương Cục, địa điểm mới của trung tâm bảo tồn chọn khéo thật đấy. Sao không xây luôn trong bếp nhà tôi đi? Cậu biết hết rồi à? Đội khảo sát đang đóng cọc trước cửa nhà tôi rồi đây. Lâm Phong, cậu nghe tôi giải thích đã. Nối tiếp tập trước, Lâm Phong bị Vương Cục lừa nhận nuôi con của báo mẹ. Nào ngờ đâu, Vương Cục định chuyển trung tâm bảo tồn về tận sân nhà anh. Lâm Phong biết chuyện liền không đồng ý ngay, cầm điện thoại gọi cho Vương Cục. Vương Cục à, nhà này tôi không ở nổi nữa rồi. Báo mẹ mới đẻ con nên sợ lạnh, hổ mẹ ở đây lại sợ gió, gấu trúc là quốc bảo không được để dầm mưa. Tôi định dắt cả nhà bọn nó với bầy sói đến cục lâm nghiệp trải chiếu nằm đây. Đừng Lâm Phong, tất cả đồ điện gia dụng chúng tôi sẽ đổi mới hết cho cậu. Còn nữa, sau khi trung tâm bảo tồn chuyển đi, chúng tôi sẽ không làm phiền cuộc sống của cậu đâu. Cứ việc trồng ruộng thì trồng ruộng, cần câu cá thì câu cá.
Chiều đến, Lâm Phong dẫn mẹ con nhím và hổ con đi đến khu đất hoang, tìm ông linh sâm các thứ. Đối với mẹ con nhím mà nói, đúng là dễ như trở bàn tay. Ngửi một cái là trúng một chỗ. Ân nhân, ở đây có một cái nè. Lâm Phong cầm cuốc tiến lại đào lấy đào để. Một củ ông linh sâm đen thui đã được đào lên. Ân nhân, chỗ này cũng có nữa. Lâm Phong lại gần đào tiếp một trận. Dưới sự phối hợp của mẹ con nhím, sau khoảng 2-3 tiếng đồng hồ, ông linh sâm đều đã được đào sạch, mà cái túi bao tải Lâm Phong mang theo đã đầy hơn một nửa. Tính sơ qua chắc cũng phải 7-80 củ. Đi thôi. Về nhà ăn cơm tối nào. Hô lên một tiếng, Lâm Phong chuẩn bị dắt hổ con về nhà. Nhưng đi được vài bước thì anh khựng lại. Nhìn xuống dưới chân, nhím mẹ đang đi theo sau, nhưng nhím con đã biến mất rồi. Con cái bà đâu rồi? Hả? Con cái ngốc của tôi đâu rồi? Tìm thử xem sao, chắc là ở gần đây thôi. Đang lúc Lâm Phong định cùng nhím mẹ đi tìm, thì tiếng lòng của hổ con đột nhiên truyền vào não anh, cắn chặt không buông. Củ cải trắng, họ du ta nào kéo củ cải nào. Lâm Phong nhìn về phía hổ con. Chưa còn dốc cách đó không xa, hổ con đang trồng cái mông to lông xù lên, cần lấy cái gì đó liều mạng kéo ra ngoài. Kéo không ra. Ngươi dám cướp cầu gai nhỏ à? Ta sẽ nhổ ngươi ra cho xem. Hả? Cầu gai nhỏ? Là nhím con. Lâm Phong nhanh chân tiến lên, một tay ôm lấy hổ con rồi kéo mạnh một cái. Một con trồn từ trong hang bị kéo tuột ra ngoài, mà trong miệng nó đang ngoạm chặt nhím con. Lâm Phong bước tới, vung tay tặng cho nó một cái tát trời giáng. Con trồn xoay 3 vòng rưỡi giữa không trung, rơi bịch xuống đất. Nhím con trong miệng nó rơi ra, nhanh chóng duỗi người, chạy tót về bên cạnh nhím mẹ. Ân nhân, cảm ơn anh. Lúc này con trồn bị vả cho choáng váng, cuối cùng cũng lắc lư cái đầu bò dậy, sau đó đứng bằng 2 chân, chắp tay xá Lâm Phong 3 xá. Tiểu ca, anh xem tôi giống người hay giống thần? Lâm Phong nhíu mày đi tới, lại thêm một cú vả cực mạnh, bị tát cho xoay thêm 3 vòng nữa. Tiểu ca, anh xem tôi ấy. Tên này còn định thử lại lần nữa, nhưng khi thấy bàn tay đang giơ lên của Lâm Phong, nó liền quỳ rạp xuống luôn. Đại ca tôi sai rồi, tha mạng đi, tôi chỉ là thèm chút thịt thôi. Có mắt không thấy Thái Sơn, tha cho tôi đi mà. Giờ mới biết sợ à? Bây giờ đến lượt ta hỏi ngươi đây, ngươi muốn chết hay muốn sống? Con trồn vừa định trả lời vài câu thì nó ngửi thấy một mùi tanh nồng sộc tới. Một cái đầu khổng lồ xuất hiện ở phía sau người đàn ông kia, đôi mắt đỏ như đèn lồng nhìn chằm chằm vào nó. Hổ, cái quái gì thế này? Đây là vị thần tiên nào vậy? Muốn sống, đại vương tha mạng. Tôi mà biết ngài mạnh thế này, làm sao dám tới mạo phạm ngài chứ? Hừ, sao không giả bộ nữa đi? Không dám nữa đâu. Tôi chỉ là một con trồn thôi. Tôi chỉ là cái rắm thôi. Đại vương đợi chút. Con trồn dập đầu được nửa chừng, như sực nhớ ra cái gì đó, chỉ thấy con trồn vèo một cái, chui tọt vào lùm cỏ dại đằng xa. Chưa đầy 2 phút sau, con trồn đã hớt hải quay trở lại, đồng thời còn lăn một cái gì đó lộc cộc. Tên này không phải giống nhị ngáo chứ? Coi của lựu đạn này là bảo bối đấy chứ. Lâm Phong nhìn theo, khi thấy rõ đó là một quả trứng thì mới thở phào. Đại vương, tặng ngài để tầm bồ ạ. Quả trứng này nhỏ phải khó khăn làm mới lấy trộm được món bảo bối này từ vách đá bên kia đấy. Nếu không phải con chim lớn đó không có nhà thì thật sự không lấy được đâu. Lấy từ trên vách đá sao? Vách đá nào? Ngay phía sau núi hướng về phía tây, trên đỉnh vách đá đoạn hồn cao nhất và dốc nhất ở đó. Tôi đã leo dòng dã nửa đêm mới bò lên được. Cái tổ đó nằm ngay trên vách đá dựng đứng, gió thổi suýt chút nữa là hất văng tôi xuống rồi. Hèm, đỉnh vách đá đoạn hồn sao? To cỡ của trứng ngỗng, có đốm nâu đỏ, tổ xây trên vách đá dựng đứng. Trong môi trường thập vạn đại sơn này, chỉ có trứng kim điêu mới khác với đặc điểm này. Khoan đã, Lâm Phong bỗng sững sờ. Anh nhìn quả trứng trước mặt, lại nhìn sang con trồn. Chẳng lẽ quả trứng này đúng là của kim điêu đó sao? Lúc này, kim điêu vừa mới bắt được một con thỏ rừng béo tốt, quay trở về tổ, cúi đầu nhìn vào giữa tổ, phát hiện bên trong trống không. Trứng của ta đâu rồi? Sao mới đi có một buổi sáng quay về mà trứng đã biến mất rồi? Kim điêu đi quanh tổ một vòng, đều không thấy bóng dáng của trứng đâu, chỉ có vài nhúng lông còn sót lại ở mép tổ. Đó là lông của trồn. Lũ chuột cống hôi hám mà cũng dám động vào. Con của ta sao? Ta phải rớt sạch lũ trồn trong dãy núi này, phải khiến cho tên trộm trứng đó sống không bằng chết. Kim điêu đang chuẩn bị cất cánh đi trả thù, bỗng nghe thấy tiếng thở dốc nặng nề từ sườn dốc dưới vách đá. Nó cúi đầu nhìn xuống, chỉ thấy một con chó trắng đen đầy bùn đất đang ngậm một quả trứng khổng lồ có đốm nâu đỏ, đang bò lên theo vách đá dựng đứng. Ánh mắt hai bên vừa vặn chạm nhau. Đại ca không có nói là con chim lớn này ở nhà mà. Nhị ngáo cẩn thận nhả miệng ra, đặt quả trứng vững chãi lên một tảng đá bằng phẳng ở dưới vách đá, sau đó quay đầu bỏ chạy. Cứu mạng với, chim lớn ăn thịt chó kia. Nhị ngáo dùng một tư thế mà ngay cả khi xuống dốc cũng không thèm giảm tốc độ, lao thẳng xuống con đường mòn treo leo đó. Còn kim điêu thì sững sờ tại chỗ, con trồn đã trộm quả trứng của mình. Sau đó con chó này leo lên vách đá cao hàng trăm mét để mang trả quả trứng về sao. Kim điêu cúi đầu ngửi kỹ vỏ trứng, ngoài mùi nước miếng của chó ra, còn có một luồng hơi thở con người cực kỳ mờ nhạt. Hơi thở này rất quen thuộc, là con người 3 ngày đó.
Chính anh ta đã bảo con chó ngốc này mang con của ta trả lại. Ngọn lửa giận trong mắt Kim Điêu dần nguôi ngoai, thay vào đó là một ánh mắt cực kỳ phức tạp. Không được, mình phải trả nợ ân tình cho con thú hai chân đó mới được.